Chào mừng các bạn đến với kênh Kiến Thức, kênh chia sẻ kiến thức đồ họa và những tin tức mới nhất. Các bạn đừng quên nhấn like cộng đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất nhé. Sau đây chúng tôi xin chia sẻ tin tức mới nhất, nóng nhất ngày hôm nay như sau. Tế bào T hoặc tế bào lympho T là một loại tế bào lympho, một phân lớp của bạch cầu, đóng một vai trò trung tâm trong miễn dịch qua trung gian tế bào. Tế bào T có thể được phân biệt với các tế bào lympho khác, chẳng hạn như tế bào B và tế bào giết tự nhiên, nhờ sự hiện diện của thụ thể tế bào T trên bề mặt tế bào. Chúng được gọi là tế bào T vì chúng trưởng thành ở tuyến ức từ các tế bào thermocyte, mặc dù một số cũng trưởng thành trong amidan. Một số tập nhỏ hơn của các tế bào T có các chức năng riêng biệt. Phần lớn các tế bào T ở người, gọi là các tế bào T beta alpha, tế bào T sắp xếp lại chuỗi alpha và beta của chúng trên thụ thể tế bào và là một phần của hệ miễn dịch thích ứng. Các tế bào T delta đặc biệt, một số ít tế bào T trong cơ thể người, thường xuyên hơn ở động vật nhai lại có thụ thể tế bào T bất biến với sự đa dạng hạn chế, có hiệu quả có thể biểu hiện kháng nguyên với các tế bào T khác và được xem là một phần của hệ miễn dịch tự nhiên. Nghiên cứu mới tìm ra lý do một số người mắc COVID-19 chỉ có triệu chứng nhẹ. Hiện các nhà khoa học đã tìm ra nguyên nhân tại sao một số người chỉ mắc COVID-19 thể nhẹ, trong khi những người khác lại gặp các triệu chứng nghiêm trọng. Theo dữ liệu ghi nhận được, đa số các trường hợp COVID-19 có triệu chứng nhẹ, chủ yếu bao gồm các triệu chứng giống như cảm lạnh. Ở những bệnh nhân COVID-19 nhẹ, các nhà nghiên cứu từ Đại học Stanford, Mỹ đã phát hiện ra rằng họ có nhiều khả năng là trước đó đã nhiễm các virus corona tương tự, nhưng ít độc hơn. Kết quả nghiên cứu, vừa được công bố trên tạp chí khoa học Science Immunology, đã giúp giải thích tại sao một số người, đặc biệt là trẻ em, không hề hấn gì khi nhiễm COVID-19. Đồng thời, nghiên cứu cũng giúp dự đoán những người nào có nguy cơ mắc COVID-19 nặng nhất. Hơn 80% bệnh nhân COVID-19 diễn biến nhẹ nhưng không thể coi thường. Nghiên cứu mới, do trường Đại học Y khoa Stanford thực hiện, đã tìm ra lý do tại sao một số người chỉ mắc COVID-19 nhẹ so với những người khác. Qua phân tích mẫu máu của các bệnh nhân COVID-19 nặng và nhẹ, các nhà khoa học đã nhận thấy rằng những người bị COVID-19 có thể gặp phải các triệu chứng nhẹ hơn nếu một loại tế bào miễn dịch là các tế bào sát thủ T của họ vẫn nhớ mặt virus corona gây cảm lạnh thông thường mà họ đã bị nhiễm trước đó. Vì vậy, các tế bào sát thủ T này được trang bị tốt hơn để huy động lực lượng nhanh hơn nhằm kịp thời bảo vệ cơ thể chống lại virus COVID-19. Tế bào T là một trong những tế bào bạch cầu quan trọng của hệ thống miễn dịch và đóng vai trò trung tâm trong phản ứng miễn dịch. Tế bào T sát thủ là chất gây độc tế bào, có nhiệm vụ chống lại virus, hoạt động bằng cách nhận diện virus ở tế bào bị nhiễm virus và tiêu diệt các tế bào bị nhiễm virus này. Nghiên cứu này cho thấy các tế bào T sát thủ của những bệnh nhân mắc COVID-19 nặng nhất có ít dấu hiệu cho thấy người bệnh đã mắc các loại virus corona gây cảm lạnh thông thường trước đó. Hệ thống miễn dịch có vô số cách để chống lại virus xâm nhập cơ thể và ngăn chúng quay trở lại. Tế bào T tuần tra trong cơ thể có nhiệm vụ tìm ra và tiêu diệt các tế bào bị nhiễm bệnh, nhằm phá vỡ khả năng tái tạo của virus. Các tế bào miễn dịch này cũng có thể tồn tại trong nhiều năm. Tác giả cấp cao, tiến sĩ Mark Davis, giáo sư vi sinh và miễn dịch học tại Đại học Stanford và là điều tra viên của Viện Y khoa Howard Hughes, Mỹ, cho biết kháng thể rất dễ bị đánh lừa. Ông nói thêm, mầm bệnh phát triển nhanh chóng và học cách trốn khỏi các kháng thể. Nhưng tế bào T nhận ra mầm bệnh theo một cách khác và rất khó để bị đánh lừa. Khi thụ thể của tế bào T sát thủ nhận thấy dấu hiệu của virus xâm nhập vào một tế bào nào đó, tế bào T sẽ tuyên chiến. Nó nhân lên một cách nhanh chóng và tạo ra vô số tế bào con nhắm mục tiêu tiêu diệt bất kỳ tế bào nào mang mầm bệnh. Một số tế bào con này sẽ trở thành tế bào T ghi nhớ, với độ nhạy cao và tuổi thọ đặc biệt. Chúng thường trực trong máu và hệ bạch huyết trong nhiều thập kỷ, sẵn sàng hoạt động. Sự sẵn sàng đó có thể tiết kiệm thời gian quý báu trong việc ngăn chặn một loại virus đã gặp trước đó hoặc một loại virus tương tự, như SARS-CoV-2. Những người có hệ miễn dịch chống được COVID-19. Tuy nghiên cứu mới nhất cho thấy kháng thể chống COVID-19 có thể mất đi trong thời gian 3 tháng, nhưng đang có một hy vọng mới xuất hiện, tế bào T bí ẩn. Các manh mối dần xuất hiện sau một thời gian. Đầu tiên, các nhà khoa học phát hiện rằng có những bệnh nhân đã hồi phục sau khi nhiễm COVID-19 nhưng bí ẩn thay, họ không có bất cứ kháng thể nào chống lại căn bệnh này. Nhiễm COVID-19 sẽ bị tổn thương não nghiêm trọng. Tiếp theo, họ thấy rằng đây là tình huống rất có thể xảy ra với một số lượng lớn người bệnh. Và sau đó, các khoa học gia phát hiện ra rằng rất nhiều người đã khỏi bệnh có kháng thể nhưng dường như lại mất dần đi kháng thể này chỉ sau vài tháng. Tóm lại, dù kháng thể đã được chứng minh là vô giá trong việc giúp truy vết quá trình lây lan đại dịch, nhưng chúng có thể không đóng vai trò chủ chốt giúp miễn dịch như ta tưởng tượng. Nếu ta có thể có được sự bảo vệ lâu dài, thì có vẻ như sự bảo vệ này phải đến từ nơi nào đó khác. Nhưng trong khi cả thế giới đang bận tâm quá mức đến kháng thể, thì nhiều nhà nghiên cứu bắt đầu nhận ra còn có một hình thức khác của miễn dịch, đó là với một số ca bệnh, cơ chế miễn dịch này đã trú ẩn trong cơ thể người nhiều năm mà ta không biết đến. Một tế bào bạch cầu bí ẩn giờ đây đang thu hút sự chú ý.
Dù trước đây nó chưa được nhắc đến nhiều trong nhận thức của công chúng, nhưng nó có thể cực kỳ quan trọng trong cuộc chiến chống COVID-19. Đây có thể là thời khắc quan trọng của tế bào T cell. Tế bào T, điệp viên thầm lặng. Tế bào T là một dạng tế bào miễn dịch, có nhiệm vụ chủ yếu là phát hiện và tiêu diệt các tế bào mầm bệnh hoặc nhiễm bệnh. Nó thực hiện chức năng này bằng cách dùng protein bề mặt để bám vào các protein trên bề mặt của những kẻ mạo danh. Mỗi tế bào T cực kỳ đặc thù có hàng triệu tỷ phiên bản khác nhau của protein bề mặt, và mỗi tế bào có thể nhận ra một mục tiêu khác nhau. Vì tế bào T có thể tồn tại trong máu nhiều năm sau thời gian mắc bệnh, chúng cũng đóng góp vào bộ nhớ lâu dài của hệ miễn dịch và cho phép nó tăng cường nhanh hơn, phản ứng hiệu quả hơn khi phát hiện ra kẻ thù cũ. Nhiều nghiên cứu cho thấy những người bị nhiễm COVID-19 có xu hướng có tế bào T tấn công virus, dù bệnh nhân có xuất hiện triệu chứng bệnh hay không. Mọi chuyện tưởng chừng như vẫn bình thường, ổn cả. Thế nhưng các nhà khoa học gần đây cũng phát hiện ra rằng một số người khi xét nghiệm thì cho kết quả âm tính đối với kháng thể COVID-19 nhưng lại dương tính với tế bào T, là loại tế bào có thể nhận biết virus. Điều này dẫn đến sự phỏng đoán rằng mức độ miễn dịch chống lại căn bệnh COVID-19 có thể phổ biến gấp đôi so với mức mà trước đây người ta tưởng. Kỳ quặc hơn cả là khi các nhà nghiên cứu xét nghiệm mẫu máu lấy từ nhiều năm trước khi đại dịch xảy ra, họ thấy rằng tế bào T đặc biệt được Donny đóng giày để phát hiện ra các protein trên bề mặt của virus COVID-19. Điều này cho thấy một số người đã từng có khả năng chống lại virus này ở mức độ nào đó trước khi nó lây nhiễm lên con người. Và nó có vẻ cực kỳ phổ biến, 40-60% những người chưa nhiễm bệnh có tế bào này. Vai trò trung tâm của tế bào T có thể giúp giải thích một số điều kỳ quặc khiến người ta hiểu nhầm, từ việc gây ra tăng rủi ro cho những người gặp phải virus khi họ lớn tuổi hơn, cho đến phát hiện bí ẩn là nó có thể hủy hoại lá lách. Giải mã tầm quan trọng của tế bào T không chỉ là nhằm giải đáp sự tò mò của khoa học. Nếu các khoa học gia biết được phần nào của hệ miễn dịch là quan trọng nhất, họ có thể điều chỉnh nỗ lực trong việc chế tạo vaccine và đem lại phương thức chữa trị hiệu quả. Tiết lộ về hệ miễn dịch. Hầu hết mọi người có lẽ không nghĩ về tế bào T hay tế bào bạch cầu lymphocyte theo cách chúng đã được biết tới. Nhưng để tìm hiểu xem tế bào này quan trọng đến mức nào với hệ miễn dịch, ta có thể xem xét căn bệnh S ở giai đoạn cuối. Tình trạng sốt kéo dài, lở loét, mệt mỏi, sụt cân, các loại ung thư hiếm gặp, những vi khuẩn thông thường vô hại như nấm Candida albicans vốn thường xuất hiện trên da, giờ đây bắt đầu xuất hiện khắp nơi trên cơ thể. Sau vài tháng hoặc vài năm, HIV gây ra tình trạng diệt chủng tế bào T cell. Virus HIV này tiêu diệt các tế bào, chui vào chúng và khiến chúng tự sát hàng loạt. Nó quét sạch một lượng lớn tế bào. Adrian Hayday, giáo sư về miễn dịch tại Đại học King College London và là lãnh đạo nhóm nghiên cứu tại Học viện Francis Crick, nói. Và vì vậy, cần nhấn mạnh tầm quan trọng cực kỳ của những tế bào này, đó là chỉ riêng kháng thể sẽ không thể giúp bạn vượt qua căn bệnh. Trong phản ứng miễn dịch thông thường, chẳng hạn như để chống lại virus cảm cúm, hàng rào bảo vệ đầu tiên là hệ miễn dịch bẩm sinh, vốn bao gồm tế bào bạch cầu và các tín hiệu hóa học nâng cao mức cảnh cáo. Quá trình này bắt đầu sản xuất kháng thể, vốn sẽ có tác dụng vài tuần sau đó. Và song song với đó, bắt đầu khoảng 4 đến 5 ngày sau khi nhiễm bệnh, bạn bắt đầu thấy tế bào T được kích hoạt, và chỉ dấu cho thấy chúng đặc biệt nhận diện được các tế bào nhiễm virus. Hayday giải thích. Những tế bào không may mắn này sẽ bị tiêu diệt một cách nhanh chóng và thô bạo, hoặc là bởi chính tế bào T, hoặc bởi các phần khác của M4 miễn dịch, được huy động tới để thực hiện nghĩa vụ không vui vẻ gì thay cho tế bào T trước khi virus có cơ hội biến thành nhà máy sản xuất và nhân bản ra vô số. Tin tốt và tin xấu. Vậy ta biết gì về tế bào T và COVID-19? Tiến hành xét nghiệm virus corona khó, dễ tới đâu? COVID-19 và sự lựa chọn đau đớn cho ai được sống. COVID-19 ra tay tàn độc với nam giới hơn là với phụ nữ. Khi xem xét các trường hợp bệnh nhân COVID-19, nhưng tôi cần nói rõ rằng đó là các bệnh nhân nhiễm bệnh nhưng không cần nhập viện, thì ta thấy có các phản ứng từ tế bào T, Hayday nói. Và gần như chắc chắn đây là tin rất tốt cho những người quan tâm đến vaccine, vì rõ ràng là ta có thể tạo ra kháng thể và khiến tế bào T nhận biết được virus đó. Thật là tốt, trong thực tế, một loại vaccine do Đại học Oxford phát triển đã cho thấy nó có thể kích hoạt khả năng sản xuất tế bào này, bên cạnh việc sản xuất ra kháng thể. Hiện vẫn còn quá sớm để biết phản ứng này sẽ đem đến mức độ bảo vệ nhiều ít tới mức nào, nhưng một thành viên của nhóm nghiên cứu nói với BBC News rằng kết quả là cực kỳ có triển vọng. Xem thêm về vaccine của Đại học Oxford và cách đăng ký tham dự vào thử nghiệm của nghiên cứu này bản tiếng Anh. Tuy nhiên, như thế đã là quá tốt rồi. Trong số rất nhiều bệnh nhân phải nhập viện với bệnh COVID-19 tiến triển nặng, thì phản ứng của tế bào T không diễn ra như dự kiến. Rất nhiều tế bào T đang bị nhiễm bệnh, Hayday giải thích. Và những gì xảy ra với chúng hơi giống với việc đi ăn tiệc cưới hay tiệc kết thúc cuộc sống độc thân mà cuối cùng hỏng bét. Ý tôi là có rất nhiều hoạt động, có sự sinh sôi nảy nở mạnh mẽ, nhưng rồi các tế bào này lại biến mất dần khỏi máu. Một giả thiết là những tế bào T này chỉ đang được điều động tới nơi cần thiết nhất, chẳng hạn như phổi. Nhưng nhóm nghiên cứu của ông thì cho rằng rất nhiều trong số chúng đã chết.
Khám nghiệm pháp y với bệnh nhân COVID-19 bắt đầu cho thấy thứ mà ta gọi là tình trạng hoại tử, cũng tương tự như thối rữa, ông nhận định. Điều này đặc biệt rõ ở những khu vực như lá lách hay các tuyến bạch huyết, nơi tế bào T thường sinh sống. Đáng lo lắng là, hoại tử lá lách là chỉ dấu cho thấy tế bào T bị bệnh, trong đó bản thân tế bào miễn dịch đã bị tấn công. Nếu bạn nhìn vào khám nghiệm tử thi với bệnh nhân AIDS, bạn sẽ thấy cùng vấn đề, hay đây lý giải. Nhưng HIV là loại virus trực tiếp gây bệnh với tế bào T, nó gõ cửa rồi bước vào. Trái lại, không có bằng chứng nào hiện cho thấy virus COVID-19 có khả năng làm được điều này. Có thể là có nhiều cách giải thích cho điều này, nhưng theo hiểu biết của tôi thì chưa ai có câu trả lời cả, hay đây nói. Chúng tôi không biết điều gì đang xảy ra, có mọi bằng chứng cho thấy tế bào T có thể bảo vệ bạn, có lẽ là trong nhiều năm. Nhưng khi người ta mắc bệnh, thình lình họ không được hỗ trợ thiết lập cơ chế bảo vệ cơ thể nữa. Tế bào T có thể vẫn có trong cơ thể nhiều năm sau khi người hết bệnh, giúp hệ miễn dịch có được trí nhớ lâu dài. Suy giảm lượng tế bào T có thể là lý do tại sao người già lại bị ảnh hưởng nặng nề hơn bởi COVID-19. Thời tiết nắng nóng có tiêu diệt được COVID-19, vì sao tỷ lệ tử vong do virus corona mỗi nước mỗi khác? Giãn cách xã hội, bao lâu thì chống được COVID-19? Hay đây chỉ ra một thí nghiệm được thực hiện vào năm 2011, trong đó chuột được cho phơi nhiễm với phiên bản của cùng loại virus gây ra bệnh SARS. Nghiên cứu trước đó đã cho thấy virus này cũng là virus corona và là họ hàng gần với COVID-19 kích thích việc sản sinh ra tế bào T-cell, là loại tế bào chịu trách nhiệm ngăn cản lây nhiễm. Nghiên cứu sau cho ra kết quả tương tự, nhưng sự khác biệt là lần này các chú chuột được tiếp tục sinh trưởng cho đến lúc già. Lúc chúng già đi, phản ứng của tế bào T trở nên yếu đi thấy rõ. Tuy nhiên, trong cùng thí nghiệm, các nhà khoa học cũng cho chuột nhiễm virus bệnh cúm. Và trái ngược với những con chuột nhiễm COVID-19, những con chuột này tiếp tục có tế bào T chống lại bệnh cúm hiệu quả cho đến tận cuối đời. Đó là quan sát thú vị, theo cách mà nó có thể giải thích vì sao những người già hơn dễ bị nhiễm COVID-19 hơn, hay đây giải thích. Khi bạn đến khoảng 30 tuổi, tuyến ức của bạn thực sự bắt đầu co lại, là một tuyến nằm đằng sau xương ức và giữa phổi, đóng vai trò quan trọng trong phát triển tế bào miễn dịch. Lượng tế bào T được sản sinh ra hàng ngày sụt giảm cực mạnh về số lượng. Điều này có ý nghĩa ra sao trong miễn dịch lâu dài? Với virus SARS ban đầu xuất hiện năm 2002, người ta quay trở lại với bệnh nhân và chắc chắn tìm thấy dấu vết tế bào T vài năm sau khi bệnh nhân nhiễm bệnh, hay đây giải thích. Điều này một lần nữa phù hợp với ý kiến cho rằng những người này có mang tế bào T có chức năng bảo vệ một thời gian dài sau khi họ hồi phục. Việc virus corona có thể dẫn đến việc tế bào T tồn tại lâu dài chính là điều khiến các nhà khoa học muốn kiểm tra lại các mẫu máu được lấy từ năm 2015 đến năm 2018 để xem liệu chúng có chứa bất cứ thứ gì có thể nhận diện COVID-19 hay không. Thực tế cho thấy hệ miễn dịch của một số người đã học được cách nhận diện COVID-19 nhờ vào việc từng tiếp xúc với các loại virus gây bệnh cảm có protein bề mặt tương tự. Điều này làm dấy lên khả năng trớ trêu, đó là một số người bị nhiễm bệnh nặng hơn vì họ không tích trữ tế bào T có khả năng nhận diện virus. Tôi nghĩ rằng công bằng mà nói thì ta vẫn chưa có câu trả lời, hay đây chia sẻ. Thật không may là chưa ai từng xác nhận rằng liệu những người có tế bào T có chống lại được các loại virus corona gây ra bệnh cảm thông thường hay không. Để có được quỹ cho nghiên cứu này sẽ cần phải có nỗ lực cực kỳ lớn, hay đây nói. Nghiên cứu với bệnh cảm thông thường đã lỗi thời từ thập niên 1980 sau khi lĩnh vực này trì trệ và các nhà khoa học bắt đầu chuyển qua nhiều dự án mới, như nghiên cứu về HIV. Khá khó khăn để có tiến bộ từ thời gian đó, vì căn bệnh này có thể do hàng trăm chủng virus gây ra và rất nhiều trong số chúng có khả năng tiến hóa rất nhanh. Dù kháng thể vẫn còn quan trọng khi truy vết sự lây lan của COVID-19, nhưng rốt cuộc chúng có thể không cứu ta. Liệu ta có thể tìm ra vaccine? Nếu như việc từng bị nhiễm virus bệnh cảm thực sự dẫn đến việc bị nhiễm COVID-19 ở mức độ nhẹ hơn, thì điều này có thể dự báo khá tốt cho việc phát triển vaccine, bởi đó sẽ là bằng chứng cho thấy tế bào T còn lưu lại trong cơ thể có thể đem lại sự bảo vệ đáng kể, dù chúng đã được sinh ra nhiều năm trước. Nhưng dù thậm chí nếu điều này không xảy ra, thì sự liên quan của tế bào T vẫn có ích và ta càng hiểu nhiều hơn điều gì đang xảy ra thì càng tốt. Hay đây giải thích rằng cách thức vaccine đang được chế tạo nói chung là dựa vào kiểu phản ứng miễn dịch mà các nhà khoa học đang hy vọng tìm ra được. Một số có thể kích thích việc sản xuất kháng thể, những protein trôi nổi tự do có thể gắn vào mầm bệnh xâm nhập, rồi từ đó vô hiệu hóa chúng hoặc gắn chúng vào phần khác của hệ miễn dịch để chống lại chúng. Một số khác có thể nhắm tới việc đưa tế bào T vào tham dự, hoặc có thể kích hoạt phản ứng từ những phần khác của hệ miễn dịch. Các thiết kế vaccine thực sự là cực kỳ đa dạng, hay đây nói. Ông đặc biệt cảm thấy được khích lệ với thực tế là virus này đã được chứng minh là có thể được hệ miễn dịch nhận biết rõ, kể cả ở những người bị nhiễm bệnh nặng. Vì vậy nếu ta có thể ngăn chặn những gì đang xảy ra với tế bào T ở bệnh nhân mà ta chăm sóc, thì ta sẽ càng có cơ hội kiểm soát căn bệnh này hơn. Có lẽ ta sẽ nghe nói nhiều hơn về tế bào T trong thời gian sắp tới. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.